Cậu ơi, tớ đang xem phần vọng trần mà thấy hơi choáng ngợp. Cụ thể là phần vọng lưỡi, nhiều thông tin quá. Mình bắt đầu từ đâu bây giờ nhỉ? Đừng lo, phần này tuy chi tiết nhưng có hệ thống cả đấy. Để quan sát lưỡi, cậu chỉ cần tập trung vào hai khía cạnh chính thôi. Chất lưỡi, phần cơ của lưỡi và rêu lưỡi, lớp phủ bên trên. À, chia ra hai phần như vậy dễ hình dung hơn. Vậy mình vào chất lưỡi trước nhé. Tớ thấy tài liệu liệt kê nhiều màu sắc quá. Nhợt, đỏ, đỏ sẫm, xanh tím. Làm sao để nhớ hết ý nghĩa của chúng đấy nhỉ? Có một quy tắc chung khá dễ nhớ, cậu cứ nghĩ thế này. Lưỡi nhợt thường liên quan đến hàn chứng hoặc hư chứng, khí huyết hư, dương hư. Đặc biệt, nếu lưỡi vừa nhợt vừa bệu, có hàn răng thì khả năng cao là tỳ dương hư. Lưỡi đỏ, ngược lại, đây là biểu hiện của nhiệt chứng hoặc âm hư. Lưỡi đỏ sẫm, xanh tím, đây là dấu hiệu bệnh nặng hơn. Đỏ sẫm là nhiệt đã vào sâu hoặc huyết nhiệt, còn khi thấy màu tím là dấu hiệu của huyết ứ. Hợp lý thật. Vậy còn rêu lưỡi thì sao? Nó cũng có màu trắng, vàng, đen. Có phải cũng theo quy tắc hàn nhiệt tương tự không? Chính xác, cậu nắm bắt nhanh đấy. Rêu lưỡi trắng thường là hàn chứng. Rêu lưỡi vàng điển hình cho nhiệt chứng. Màu vàng càng đậm thì nhiệt càng nặng. Rêu lưỡi đen thường là bệnh đã vào lý, tình trạng tương đối nặng. Một mẹo nữa là quan sát sự thay đổi của rêu lưỡi để tiền lượng bệnh. Nếu rêu từ trắng chuyển sang vàng rồi mỏng dần là thuận chứng, bệnh đang lui. Ngược lại, từ trắng chuyển sang xám rồi đen là nghịch chứng, bệnh nặng lên. Wow, hóa ra nhìn vào lưỡi có thể biết nhiều thông tin như vậy. Vậy khi ứng dụng thực tế, làm sao để liên hệ tình trạng lưỡi với các tạng phủ cụ thể? Ví dụ như tâm, tỳ, thận. Đây chính là phần hay nhất. Mỗi tạng phủ đều có biểu hiện riêng trên lưỡi. Tâm, người ta nói tâm khai khiếu ra lưỡi, nên lưỡi đỏ thường là tâm nhiệt, lưỡi nhợt là tâm huyết hư. Tỳ, dấu hiệu của tỳ hư rất điển hình, lưỡi nhợt, bệu và có hằn răng. Còn nếu thấy rêu lưỡi vàng và nhờn thì là tỳ vị thấp nhiệt. Thận, lưỡi đỏ khô ít rêu là thận âm hư. Còn nếu thấy rêu lưỡi đen, khô, có gai nứt nẻ thì phải nghĩ ngay đến thận thủy suy kiệt. Tuyệt vời. Nghe cậu hệ thống lại, tớ thấy dễ hiểu và dễ nhớ hơn rất nhiều. Cảm ơn cậu nhé. Không có gì đâu, mình cùng nhau ôn tập sẽ hiệu quả hơn mà. Cố gắng lên nhé.